phút lịch sử bắt đầu. Ghi là chiến công à? Ghi là chiến công của Hiền Hách không? Chiến công của cái Hải Tuấn à? Ôi giời, nhìn mẹ quá đẹp. Đấy, chiến Cạch công luôn. này, chiến công này đẹp đúng không? Đấy. Chiến công của Trần Anh Tuấn. Lại là Tuấn À, không cho vào, cho ra thôi. Vào thì ngon rồi. Vào phát đi cho nó chuẩn đi. Đấy. Cắt. tôi mắc mẹ này. Thỉnh thoảng nó như thế này. Được. Đấy, nó sang bên này quá luôn. Đấy, nó sang bên này rồi. Kéo vật sang. Chứ còn cái này bị mòn này. Đúng không? Đấy. Đấy. À anh ơi, cái này anh ơi chặn dọc quá. Tự nó chạy mẹ rồi. Đấy là chỉnh lại đấy. So này á. Nó lặng quá, tự nó chạy mẹ ra rồi. Mình phải làm lại nó ngon đi, nó đến lúc này nó chính cái đấy, đéo nó sẽ thấy rồi. Nó xuống ngon rồi. Đéo đẹp xuống à? Phải cái đấy rồi. Đây, cứ cá lê người thôi.